Và ở đây là giá nó đã xuyên thủng mức kháng cự 23.6 và nó sẽ bị hút lên mức 38.2. Ở đây nếu các bạn áp dụng Fibonacci thì khả năng số pip các bạn ăn được sẽ là vào khoảng tầm 40 pip. Chào các bạn, lại là mình đây. Hôm nay chúng ta sẽ nói về tôi. Vâng, các bạn không nghe nhầm nữa. Chính tôi, Fibo50. Đùa chút thôi, hôm nay chúng ta sẽ nói về dãy số nổi tiếng của Fibonacci đã được ứng dụng phổ biến trong việc kinh doanh tài chính. Fibonacci là công cụ sử dụng những tỷ lệ đặc biệt xảy ra trong tự nhiên để giúp chúng ta dự báo hay đoán trước được các điểm hỗ trợ hay kháng cự. Thông thường, tỷ giá của một cặp tiền tệ lên hoặc xuống sẽ dừng lại tại những mức hỗ trợ hoặc kháng cự 0%, 23.6, 38.2, 50, 61.8 và 100%. Như trên hình thì các bạn sẽ thấy Fibo thường có đỉnh và đáy đi cùng với các mức hỗ trợ, kháng cự như mình đã nói ở trên. Nào, bây giờ chúng ta hãy cùng tìm hiểu cách vẽ Fibo thủ công. Website mình dùng ở đây để theo dõi đồ thị là TradingView và cặp tiền tệ mình dùng ở đây để hướng dẫn các bạn vẽ Fibonacci là cặp Euro và USD. Các bạn có thể sử dụng các cặp tiền tệ khác nhau để vẽ Fibonacci, nhưng các kỹ thuật cơ bản là chúng ta sẽ sử dụng giống nhau. Phím tắt để vẽ Fibonacci trong TradingView là Alt+F đối với máy Windows, còn đối với MacBook thì sẽ là Option+F. Còn nếu như các bạn không muốn sử dụng phím tắt thì các bạn có thể chọn vào đây để vẽ Fibonacci. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vẽ đồ thị Fibonacci bằng cách thủ công. Đầu tiên là sẽ chọn vẽ đồ thị Fibonacci. Sau đó mình chọn thêm công cụ hỗ trợ là magnet. Ở đây nghĩa là nam châm. Nó sẽ giúp các bạn khi mà di con chuột trên đồ thị thì cái trỏ chuột của các bạn sẽ được hút về chân nến. Nó sẽ giúp các bạn vẽ đồ thị trở nên chính xác hơn. Ở đây mình sẽ bắt đầu vẽ từ đáy của đồ thị và mình kéo một đường lên trên đỉnh của đồ thị. Như thế này, đồ thị của các bạn đã có một đồ thị Fibonacci nhưng nó chưa được thuận mắt, vì thế mình sẽ tiếp tục kéo về chiều ngang. Và đây, các bạn đã có một đồ thị Fibonacci hoàn chỉnh. Như các bạn có thể thấy ở trên đồ thị là một đồ thị giá tăng, thì các mức Fibo ở đây nó sẽ trở thành các mức hỗ trợ. Và cụ thể ở hình này thì sau khi mà giá chạm vào mức cao nhất của Fibo, giá thường sẽ có xu hướng quay trở lại mức Fibo gần nhất, và ở đây nó sẽ là mức 23.6. Một điều bật mí cho các bạn giao dịch theo trading pullback thì giá sau khi chạm mức cao nhất của Fibo nó sẽ có cơ hội quay trở lại mức 23.6, thường là từ 75 đến 85%. Và chúng ta thường giao dịch ở đâu? Thì chúng ta sẽ thường giao dịch tại những mức hỗ trợ hoặc kháng cự của Fibonacci. Giống như ở đây, khi các bạn thấy giá đang ở gần mức 23.6 kết hợp với nhìn nến, đây là một nến rút chân rất mạnh, thì ở đây các bạn có thể cho một lệnh buy. Nhưng nếu giá mà xuyên thủng mức 23.6 thì các bạn sẽ có thể cho một lệnh short, tức là lệnh bán. Bởi vì sau khi mà giá đã xuyên thủng mức hỗ trợ 23.6, nó sẽ thường là sẽ đi tới mức hỗ trợ tiếp theo là mức 38.2 ở đây. Và cứ tiếp tục như thế, chúng ta sẽ giao dịch xung quanh các mức hỗ trợ và kháng cự của Fibonacci kết hợp với việc nhìn nến. Khi vẽ Fibo thủ công thì các bạn hay phải xác định đỉnh và đáy của đồ thị. Nó sẽ khá là khó cho các bạn mới giao dịch, vì vậy mình sẽ chỉ cho các bạn công cụ vẽ Fibo tự động. Ok, vẫn trên website của TradingView. Bây giờ chúng ta sẽ xóa phần này đi. Và các bạn đơn giản là vào phần Indicator ở trên thanh công cụ, bấm vào đó, sau đó search Fibo. Thì nó có rất nhiều
library, tức là thư viện giúp các bạn vẽ Fibonacci. Ở đây thì các bạn tìm cho mình Fibonacci của Boserman và đơn giản là click vào. Sau đó các bạn sẽ thấy là biểu đồ đã được vẽ các mức Fibonacci. Các bạn có thể đổi về màu đen để nhìn dễ hơn. Rất đơn giản phải không nào? Bây giờ chúng ta đã có công cụ vẽ Fibonacci một cách tự động cho tất cả các cặp tiền tệ. Các bạn có thể thử. Đây là cho cặp GU, vàng hay là cho cặp USD. Nhưng mà để có thể dễ nhìn hơn một chút, nhất là ở cái vùng báo mức thấp nhất của đồ thị, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn điều chỉnh lại một chút. Thì các bạn sẽ hover, tức nghĩa là đưa chuột lên gần cái mức Auto Fibo 100 này và chọn click vào phần setting hay là hình bánh xe. Ở đây thì có các mức, các đổi màu, các bạn có thể đổi màu được. Thì ở đây thì các bạn nhìn bật tắt này thì nó chính là cái vùng label ở cái vùng low này, tức là vùng thấp này. Thì các bạn chọn label up và bấm OK. Sau đó lưu lại đồ thị. Thì bây giờ đồ thị của các bạn đã dễ nhìn hơn rồi. Như là vô, low, high, tức là mức thấp nhất vẽ và mức cao nhất mà đồ thị vẽ. Theo kinh nghiệm của mình thì công cụ vẽ Fibonacci này có tỷ lệ chính xác cao ở khung H4. Với khung H4 của cặp EU, khi sử dụng đồ thị Fibonacci thì các bạn có khả năng ăn được hơn 20 pip. Các bạn giữ Shift và bấm vào đồ thị để đo lường sự thay đổi của số pip cũng như số phần trăm mà đồ thị nói cho chúng ta. Ở đây là tầm 20 pip. Và khi các bạn sử dụng ở bên đồ thị Fibonacci ở bên GU thì như các bạn thấy giá chạm vào mức cao nhất của Fibonacci và quay trở lại mức 23.6. Ở đây chúng ta sẽ ăn được khoảng tầm 35 pip. Và như các bạn thấy ở đây thì Fibonacci áp dụng ở cặp đồ thị USD này, giá cũng bị bật lại ở mức thấp nhất của Fibonacci và quay trở về mức 23.6. Và ở đây là giá nó đã xuyên thủng mức kháng cự 23.6 và nó sẽ bị hút lên mức 38.2. Ở đây nếu các bạn áp dụng Fibonacci thì khả năng số pip các bạn ăn được sẽ là vào khoảng tầm 40 pip. Vì thế khi giao dịch thì ở một đồ thị lên hay đồ thị xuống, đây là đồ thị xuống này, đây là đồ thị lên này, thì thường giá sẽ bị hút về mức 23.6. Các bạn nhớ nhé, 23.6 là một mức rất quan trọng trong giao dịch của Fibonacci. Giá sẽ bị hút về 23.6 và tiếp tục bị hút về 23.6. Ok, vậy là mình đã hướng dẫn các bạn hai cách vẽ Fibonacci, một là theo cách thủ công, hai là dùng tool để vẽ. Và chúng ta nên nhớ là giao dịch tại những mức hỗ trợ và kháng cự của Fibonacci. Chúc các bạn giao dịch thành công. Đừng quên like, share, subscribe kênh để nhận thêm nhiều hướng dẫn cũng như nhận định bổ ích từ kênh của chúng mình. Xin cảm ơn các bạn.